Hi, this is Geshe Michael Roach, and welcome back to DCI Level Automatic Leadership. Xin chào, tôi là Geshe Michael Roach và chào mừng các bạn quay trở lại với khóa học lãnh đạo tự động. Today we're going to have a very special roundtable. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cái buổi thảo luận bàn tròn rất là đặc biệt. And it's my honor to teach together with some of the really best teachers in the world. Và tôi rất là hân hạnh được dạy cùng với lại những người giáo viên giỏi nhất trên thế giới. The first one is Francisco Pujol. Người đầu tiên là Francisco Pujol. He's from Peru. Anh ấy đến từ Peru. And he's one of the directors of Business Network International, BNI. Anh ấy là một trong những giám đốc của mạng lưới kinh doanh quốc tế BNI. He's helping to run the operations all over Latin America. Anh ấy đang giúp điều hành các hoạt động trên khắp châu Mỹ Latin. And this organization has, they say, almost 300,000 members around the world. Tổ chức này có gần 300.000 thành viên trên khắp thế giới. The philosophy of this business organization is givers gain. Those who share with others will get more gain. Triết lý của tổ chức kinh doanh này là cho là nhận. Những người mà biết chia sẻ với người khác sẽ nhận lại nhiều hơn. So it's a great honor for me to have Francisco with us today. Thật vinh dự khi mà Francisco có mặt cùng chúng tôi trong buổi hội thảo luận ngày hôm nay. Secondly, we have Alison Zhou Xiaoping. Người thứ hai là Alison Zhou Xiaoping. She's been my personal assistant in China for about 10 years. Cô ấy là trợ lý cá nhân của tôi ở Trung Quốc trong khoảng 10 năm. She and her partner Stanley Chen started the Future Diamond Company in Shenzhen, China. Cô ấy cùng với lại người bạn đời của mình là Stanley Chen là khởi sự cái công ty kim cương tương lai ở It's a very, very successful company with two very important branches. Và công ty này rất là thành công với hai cái thương hiệu rất là quan trọng, hai cái chi nhánh rất là quan trọng. One is called China Soft Power. Một cái là chương trình quyền năng mềm Trung Hoa. Training leading Chinese entrepreneurs in the DCI principles. Và dạy cho những nhà chủ doanh nghiệp của Trung Quốc, hàng đầu Trung Quốc là về căn bản kim cương, những nguyên tắc. And they have a great translation company that translates for many different kinds of events and papers all over the world. Và họ có một công ty về phiên dịch rất là tuyệt vời, là thông dịch tất cả những cái sự kiện và những cái tài liệu khác nhau trên khắp thế giới. And that's called pure gold, and I would really like to thank them because of their hard work that we are able to spread all over the world with their great translation services. Và công ty này được gọi là Pure Gold, và tôi thật sự rất là muốn cảm ơn họ bởi vì những cái nỗ lực chăm chỉ của họ để chúng tôi có thể làm mở rộng trên khắp thế giới với những cái dịch vụ phiên dịch này. We'll also be hearing from Wang Xia, one of our roundtable members tonight. Và ngoài ra một thành viên khác trong buổi thảo luận bàn tròn ngày hôm nay là Wang Xia. She holds an important position for the home office of DCI Global. Cô ấy là đóng vai trò rất là quan trọng, một cái vị trí quan trọng của văn phòng chính của DCI toàn cầu. And she's the director of our Teachers Bureau. Và cô ấy là giám đốc của cục giáo viên của chúng tôi. People all over the world are asking for DCI training. Thì những người khắp nơi trên thế giới có nhu cầu về đào tạo DCI. And her responsibility is to keep the names and to keep contact with all the DCI teachers around the world, and then to send them to events all over the world. Và trách nhiệm của cô ấy là giữ những cái thông tin về những cái tên, giữ cái số liên lạc của các giáo viên DCI trên khắp nơi trên thế giới và gửi họ đến cái sự kiện khác nhau ở trên thế giới. Previously, she was a long-time manager in the largest company in the world. Maybe you can guess what it is. Và trước đây cô ấy đã từng là một giám đốc
trong một cái tổ chức lớn nhất trên thế giới, có thể là bạn đoán được tổ chức này là gì? And she has built reading clubs all over China and keeps a broad network of people who are really learning and really learning well because of her work. Và cô ấy cũng đã xây dựng câu lạc bộ đọc sách ở khắp Trung Quốc và giữ được một cái hệ thống mạng lưới rất là rộng rãi để giúp cho mọi người học hỏi và học tốt từ nhờ vào những cái công việc nỗ lực của cô ấy. So together as a team tonight, these four of us. Và tối nay 4 người chúng tôi cùng với nhau. We'll be talking about life tool number 4, which is called karmic intelligence. Và chúng tôi cùng với nhau nói về chủ đề công cụ số 4 là trí tuệ nhân quả. I think karmic intelligence sounds like a very interesting name, right? Tôi nghĩ là trí tuệ nhân quả nghe nó có vẻ như là có một cái tên nó rất là thú vị, đúng không ạ? And to find out exactly what it refers to, I'm going to ask Francisco to start. Để tìm hiểu chính xác trí thông minh nhân quả là gì, thì tôi sẽ mời Francisco bắt đầu buổi chia sẻ. Thank you, Francisco. Cảm ơn Francisco. Thank you so much, Geshe Michael. It's a real pleasure to be with you today. Cảm ơn Geshe Michael, thì thật sự rất là hân hạnh được có mặt ở đây với thầy. The truth is a dream come true to be able to share with you today. Thì ở chia sẻ với thầy về chủ đề trí tuệ nhân quả nó giống như một giấc mơ được trở thành sự thật. Especially talking about a topic that I'm really passionate about, leadership. Và đặc biệt cái chủ đề này nó rất là đam mê đối với tôi. One of the greatest questions in the topic of leadership thì một trong những cái câu hỏi rất là lớn ở trong cái lãnh đạo chủ đề lãnh đạo. It's how can I know before I begin a project that I can succeed? Thì trước khi mà tôi bắt đầu một cái dự án thì làm thế nào để tôi biết là tôi sẽ thành công? How can I make sure that I will drive this project to success? Thì làm thế nào để tôi đảm bảo rằng cái dự án của tôi nó mang lại lợi nhuận? Or how can I manage to know if my business will have good results? Thì làm thế nào để tôi có thể đảm bảo rằng công ty của tôi sẽ đạt đến thành công? The truth is, along the 50,000 years that human has been in on earth, thì con người thì đã có mặt ở trên trái đất này là lâu lắm rồi. Building and creating new projects on earth. Và con người đã xây dựng rất là nhiều cái dự án trên trái đất này. We will notice that sometimes we can do things in a very good way and sometimes they just don't work out. Và chúng ta cũng thấy rằng đôi khi mọi việc của chúng ta nó diễn ra rất là thuận lợi, nhưng mà đôi khi có những chuyện nó lại xảy ra trục trặc. In fact, today 9 over 10 companies close before 10 years. Thì ngày nay nhiều cái công ty 99% các công ty là chết trước khi mà họ được 3 năm Which tuổi. means that even today we don't know how to ensure success for ourselves. Điều đó có nghĩa rằng chúng ta không chắc chắn về cái sự đảm bảo thành công cho chính mình. And this is mainly based on chances and probabilities. Thì cái điều này nó còn dựa vào cái vị trí cũng như là cái năng lực của chúng ta. And within probabilities, we have some of them that are good and some of them are not so good. Và có những cái cơ hội thì một số cái tình cờ nó tốt và một số cái thì lại không tốt. But if we wanna be great leaders, we gotta get great results. Thì khi mà chúng ta là muốn trở thành một nhà lãnh đạo vĩ đại thì chúng ta muốn đạt được những cái sự kết quả lớn. We have to be visionaries, we have to manage people and we have to ensure success. Thì chúng ta phải đảm bảo rằng mình quản lý được đội nhóm, có đội nhóm thành công cũng như là đảm bảo là mình đạt được cái sự thành công. And for that we need to have the right intelligence to be able to confront problems. Thì để làm được điều đó. And how to do that?
Để đạt được điều đó thì chúng ta cần phải thông minh đủ để có thể đạt được thành công. Thì làm thế nào để đạt được điều đó? This is a question that used to tremble in my mind. Thì đây là những cái câu hỏi mà nó nhảy vào trong cái đầu của tôi. And then I discovered karmic intelligence. Và tôi khám phá ra cái trí tuệ nhân quả. We know that when we have the brains, things are much easier to solve and create. Thì chúng ta biết rằng khi chúng ta có bộ não thì nó giúp cho chúng ta dễ dàng làm việc, làm điều này điều kia But và we đạt được have kết very quả. clear that this is not enough. Và chúng ta cũng rất là rõ ràng rằng là như vậy cũng không có đủ. I have very successful friends in the business world. Và tôi có một cái thương hiệu rất là nổi tiếng trên thế giới. That they are not able to cook themselves an egg or tie their shoes. Và tôi rất là tốt trong cái việc mà nấu những món ăn hay là thắt dây giày chẳng hạn. Besides of regular intelligence, we need to have karmic intelligence. Thì ngoài cái trí thông minh thông thường thì chúng ta cần có trí thông minh nhân quả, tức là trí thông minh về nghiệp. Which means understand where things are coming from. Thì tức là điều đó có nghĩa rằng mình thông minh về cái việc là hiểu được mọi thứ đến từ đâu. Because I have noticed over time that just with a little bit of karmic intelligence, thì điều đó có nghĩa là là tôi phải có được cái sự hiểu biết về cái tôi phải có sự hiểu biết về trí thông minh nhân quả. That is worth tons of regular intelligence. No và với questions cái trí about thông minh it. nhân quả, có một chút trí thông minh nhân quả thì nó đáng giá hàng nghìn lần Karmic so với trí thông minh intelligence thông thường. has two parts. Thì trí thông minh nhân quả nó bao gồm hai phần. First, that the world that is around us, it's like a white screen. Thì cái đầu tiên là cái phần đầu tiên là cái thế giới xung quanh chúng ta nó giống như một cái màn hình trắng. Everything we see around us, it's created by us. Thì tất cả những gì mà chúng ta nhìn thấy nó được tạo ra bởi chúng ta. And here I'm gonna recall the pen thing. Ở chỗ này tôi sẽ nhớ lại cái câu chuyện nhớ lại cây bút. I know we always tell the pen thing, but it's really important that we understand it. Thì tôi hiểu rằng tôi hiểu được mọi thứ và tôi bắt đầu. We have to remember that when the human comes back in the room, what he sees is a pen. Thì hãy nhớ rằng khi con người bắt đầu bước vào trong căn phòng thì cái mà họ nhìn thấy đó là cây bút. But when the dog comes in, what the dog sees, it's a chew toy. Nhưng mà khi con chó bước vào trong phòng thì nó nhìn thấy đó là đồ chơi. And when both of them come into the room, that thing becomes. Thì khi mà cả hai đối tượng mà bước ra khỏi căn phòng thì cái vật đó nó trở thành một cái hình trụ. It's both things. And this is what we need to understand. What we see around us, it's like a white screen and depends on who's watching to get a nature. Thì chúng ta cần phải hiểu một điều rằng tất cả mọi thứ xung quanh chúng ta nó giống như một cái màn hình trống rỗng, màn hình trắng. The other half is to understand how seeds work. Và cái phần thứ hai trong cái trí thông minh nhân quả là hiểu được cái hạt giống nó vận hành như thế nào. And this is a very passionate topic for me because this is what I do every day. Đây là một cái chủ đề rất là đam mê đối với tôi bởi vì đây là những gì mà tôi làm mỗi ngày. The ancient wisdom says that whatever you want in life, thì trong trí tuệ cổ xưa nói rằng là bất kỳ điều gì mà bạn muốn trong cuộc đời của bạn, you have to give it to someone else first. Thì bạn cần phải làm điều đó cho người khác trước. This is also called the echo effect. Thì ở đây trong cái từ bên xã hội nó có một cái từ là gọi là hiệu quả về mặt sinh thái. We know that if we want to have some echo back, we don't go to scream in front of the ocean. Thì nếu mà chúng ta muốn giúp đỡ về mặt sinh thái thì chúng ta
không nhất thiết phải If we want to have echo, then we have to go somewhere with walls that bounce this sound to us. Thì ở đây Bông, nếu mà chúng ta muốn có một cái tiếng vọng thì chúng ta phải đi vào trong một cái hang động mà chúng ta hét lên, tiếng vọng nó sẽ quay trở về. In my organization, we call this giver's gain. Thì ở trong cái vị trí của tôi, Bông, tôi gọi đây là một cái trò chơi là I'm going to explain a little bit more on this. Rồi tôi sẽ đi sâu hơn vào cái phần này. What we do is to gather business people in one same room. Thì những gì chúng tôi làm là tập hợp mọi người vào trong một căn phòng. And we explain to them that the best way to get successful is to help others to be successful first. Và giải thích cho họ hiểu rằng những gì mà chúng ta muốn, chúng ta cần phải giúp đỡ người khác trước. Because it's just common sense that if I help others to be successful, they will wanna do the same for me. Điều này ngay có ý nghĩa bởi vì nếu tôi giúp đỡ người khác, người ta sẽ muốn giúp đỡ tôi lại. And what I love the most about this work and this job and this theory, và cái điều mà tôi nghe về cái lý thuyết này á, tôi thích nhất á, cái phần tôi thích nhất về lý thuyết này, is that the better you understand it, the faster mental seeds open. Thì là nếu mà bạn càng hiểu về điều này, bạn càng đi nhanh á, thì cái hạt giống của bạn nó càng nảy mầm nhanh hơn. And I'm gonna tell a story in which I'm gonna reflect this what I wanna say. Thì bây giờ tôi sẽ kể cái câu chuyện mà nó phản ảnh những cái gì mà tôi vừa mới trao đổi với các bạn. 7 years ago, I met Geshe Michael in the US. Thì cách đây vài năm khi tôi gặp Geshe Michael ở nước Mỹ. And I thought to myself, I really wish I can get to talk with him, give a speech together, because I really like what he says. Và tôi mới nghĩ là ước gì một ngày nào đó tôi sẽ được nói chuyện với thầy ở nơi công chúng. Years went by, and then I went to New York to one of his conferences. Và một ngày tôi đã đến New York để mà nghe đến cái buổi nói chuyện của thầy. And a very good friend took a picture and put it on my social media. Và tôi đã chia sẻ nó trên cái mạng xã hội. And by accident, a dear friend of mine in Mexico called me really amazed. Và một người bạn của tôi ở Mexico đã gọi điện thoại cho tôi và nói với tôi rằng, and he told me, Frank, do you know Geshe Michael? Because it's been years since I've been trying to bring him to Mexico. Frank anh có biết Geshe Michael không? Tôi muốn đưa Geshe Michael đến Mexico để chia sẻ, để nói chuyện. And I told him, I do know him, and I will try to help you to bring him Mexico to your event. Tôi nói với anh ấy là tôi biết Geshe Michael và tôi sẽ đưa Geshe Michael đến buổi nói chuyện của anh ấy. Finally, we managed to bring him to give a speech in Guadalajara. Và cuối cùng chúng tôi cũng đã sắp xếp để đưa Geshe Michael đến cái buổi đến Guatemala để nói chuyện. The next thing that happened was that I received a call and asked me if I wanted to give a conference with Geshe Michael. Và có một cái sự kiện là Geshe Michael đã gọi điện thoại cho tôi và hỏi tôi có muốn có một cái buổi hội nghị với thầy hay không. Điều đó rất là tuyệt vời. It was amazing to see karmic intelligence with Geshe Michael himself and a dream that I had. Thì trí tuệ nhân quả nó rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Và bây giờ tôi được nói chuyện với thầy. For that moment on, I started to use karmic intelligence for everything in my life. Và kể từ giây phút đó, tôi áp dụng cái trí tuệ nhân quả vào bất kỳ một cái việc gì mà tôi làm trong cuộc đời của tôi. Thank you so much for sharing this with me and giving me the chance to share with you my experience. And I'm give the word now to Xiaoping, and she will talk a little bit further on this. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ tôi sẽ chuyển giao cái phần nói chuyện tiếp theo cho cái người bạn tiếp theo của tôi. Hello.
Thank you so much, Francisco, for this beautiful sharing. Cảm ơn Francisco về cái phần chia sẻ rất là tuyệt vời. I really love to hear his touching stories. Tôi nghe được cái câu chuyện nó rất là chạm của anh ấy. And just now, Francisco introduced us two important parts of karmic intelligence. Lúc nãy thì Francisco có chia sẻ với chúng ta có hai phần trong cái trí tuệ nhân quả. First part is that the world is like a blank white screen. Phần đầu tiên á Bôn là cái thế giới xung quanh chúng ta nó giống như một cái màn hình trắng trống rỗng. It is just like a crystal diamond. Nó trông giống như là một cái viên kim cương mà pha bằng pha lê. The second part is how we put the seeds there in the first place. Thì ở Bôn cái phần thứ hai Bôn là làm thế nào để chúng ta đặt cái hạt giống ở đây ngay từ đầu. But now I want to go deeper with all of you here. Và phần này tôi sẽ đi sâu hơn với các bạn. Let's talk about how the world really functions. Thì Bôn chúng ta sẽ nói về cái việc cái thế giới này nó vận hành như thế nào. Just now, as Francisco explained to us in the pen story, lúc nãy Francisco có nói với chúng ta về cái câu chuyện cây bút, nhắc lại chúng ta cái câu chuyện cây bút. When the seed splits open, khi mà cái hạt giống cái hạt giống cây bút nó nảy mầm, and then a luminous image of a pen comes out, a small image comes out. Lúc đó một cái hình ảnh nhỏ sáng chói bắt đầu nó xuất hiện. And our mind overlays this tiny image onto this calendar. Thì lúc đó cái tâm trí của chúng ta nó mới dán cái hình ảnh đó lên trên cái hình trụ này, cái vật hình trụ. It is just like we are coating the cylinder with honey. Nó giống như chúng ta nhúng cái cây hình trụ này vào trong mật ong vậy, bao bọc nó trong mật ong. Then suddenly we see a pen. Và đột nhiên chúng ta nhìn thấy cái bút. Where before there was only a calendar out there. Trước đó thì nó chỉ là một cái hình trụ, một cái vật hình trụ. So, but how did we put the pen seed there in the first place? Như vậy thì làm thế nào mà chúng ta có thể đặt hạt giống cây bút ở đó ngay từ đầu, lên nó ngay từ đầu?